chào quý vị khán giả. Hôm nay làm cái opening cho nó mới lạ chút xíu. Dạ mới tập thể dục xong rồi lên vệ sinh cá nhân rồi các kiểu. Rồi buổi sáng hôm nay là sáng ngày 7 tháng 8. Thì Colorman sẽ làm gì? Dạ làm ngày thứ bảy nữa chứ. Đúng không? Nay là ngày thứ bảy. Ồ hay quá, hôm nay thứ bảy 7 tháng 8, 29 tháng 6 âm lịch luôn. Thì là hôm nay là ngày thứ 68 rồi, của giãn cách xã hội rồi. Ngày thứ 68, gần 70 ngày rồi. Và cũng là hôm nay cũng là ngày thứ 22. Rồi, sáng nay thì như thường lệ là cần tây mật ong mandala. Dạ, ngày hôm qua đã bỏ trong tủ lạnh rồi. Mới sáng sớm nãy dậy tập thể dục, đã xử xong. Bây giờ là tới chương trình nghĩ gì ăn sáng nay. Thì hôm nay chắc là nghỉ ăn sáng, uống cà phê trừ cơm. Dạ, đây bà con các bạn ơi, đây nè, đây là cái góc làm việc của Colorman rồi, con thấy thương không? Đó, cà phê sữa đá, cà phê sữa dừa. Sáng nay uống gì ta? Chết cha, hết gừng rồi. Ồ, đây là cà phê gốc cây. Đó, cà phê sữa đá, cà phê sữa dừa, cà phê gốc cây dành cho người tiểu đường. Thôi, đây có rồi, có một em rất hay. Hôm nay mình sẽ thử, mình sẽ không có uống cái gừng tươi, mình uống thử trà gừng. Uống trà gừng xong mình sẽ làm một ly cà phê sữa đá đi. Cà phê đen đá bữa nay hết luôn rồi, bà con tin không? Đó, bữa giờ hết rồi, cũng may là Colorman còn cái hộp này, còn một hộp này ở nhà. Bạc xỉu, uống gì ta? Một cái white coffee này ngon này thôi. Đó, uống white coffee đi, pha white coffee. Đó, white coffee với đen đá đi. Thế là sao ta? White coffee đen đá với lại... Rồi, trà gừng. Rồi, bữa khác mình sẽ review tiếp những món khác, đúng không? Rồi, nhưng mà cà phê đen đá là dạ, thưa bà con cô bác là cà phê đen đá đã hết sạch rồi nha. Dạ, nói tóm lại là cà phê đen đá là hết rồi, chỉ còn cả trà gừng với lại hiện tại giờ mình chỉ còn 7 món hòa tan là món thứ 8 là cái món đen đá hết sạch rồi. Rồi bây giờ thì Colorman sẽ ra, hôm nay chắc là chương trình là nghỉ ăn sáng uống cà phê trừ cơm. Giờ đây là cái hộp trà gừng kiểu mẫu của Colorman này, bà con bác thấy không? Đó, một hộp vậy nó có 20 gói. Trời ơi. Đó, một gói 18 gram lận, cho nên nó rất là nặng. Đó, bác thấy không? Đẹp không? Rồi đựng nước sôi. Wow, đó. Buổi sáng sớm mà con cô bác mà sợ mua cái sản phẩm trà gừng này của Colorman là bà con cô bác là có thể sử dụng đây là rất là ok rồi, tuyệt vời rồi. Rồi trên tay mình có 2 cái ly, đó mình làm mình chết ra lộn, cái này cà phê gốc cây, nó mix hai thứ. Trời ơi, xém chút xíu tôi lộn, cái này cà phê gốc cây, cái này hơi giống nhau, cà phê này trà gừng Colorman. nhầm suýt chút xíu nữa là nhầm. Rồi đây. Đó. Đó, cái túi này bà con và bác rất là dễ. Con nó đổ ra vậy. Nhưng mà với cái đây sản phẩm này là có chứng nhận FDA luôn nha. Đó, FDA đàng hoàng luôn nha. Đó là dư sức để vô thị trường Mỹ nha. Ok. Đó, các sản phẩm hòa tan của Colorman là dư sức để đi qua thị trường Mỹ, thị trường Úc, các thị trường cả nước ngoài luôn. Tiêu chuẩn FDA 22 ISO 22000. Cà phê đen đá cũng vậy. Đây bà con bác thấy không? Đó, cà phê đen đá cũng vậy luôn. Đó. Đó, cà phê white coffee tức là bạc xỉu cũng vậy luôn. Rồi, giờ mình làm cái này trước. Rồi, bữa nay nghỉ ăn sáng thì để trưa nay coi phụ coi bà xã có làm gì ăn ngon không. Đó, nó bốc mùi lên thơm lắm mà con cô bác ơi, thơm phức luôn. Đó.
để cái này đây luôn, lát mình chế tiếp. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái này mình quậy lên, kiếm cái muỗng. Tôi rất là thích cái muỗng này, cái muỗng màu xanh đọt chuối. Ở đây đó, quậy lên nhẹ nhàng. Nói chứ ở đây có hai cái sản phẩm mà mình phải kể với bà con cô bác cái câu chuyện là mình làm nó sẽ vì sao mình làm cái sản phẩm trà gừng Colorman và cái sản phẩm mà gọi là white coffee này. Ôi, cái này chưa mở luôn nè. Thôi chưa mở thì mình mở luôn chứ sao giờ. Trời ơi, nó siêu gì mà nó siêu chặt, dữ thần. Trời ơi, nó dán cứ ngắt luôn. Trời ơi, tôi làm cái này chắc chết. Rồi đây. Đập hộp. Đó, bà con thấy không, đẹp không? Đó, đây là sản phẩm white coffee. Đó, mọi người thấy bao bì Colorman làm dễ thương ha, đúng không? Dạ. Rồi đây. Thì thật ra mình khoái uống cái này hơn cả cà phê sữa đá nữa đó, nói thiệt luôn á. Không biết sao, tại vì cái này mặc dù là nó có vẻ nó không đậm bằng cà phê sữa đá, nhưng mà nó thơm lắm. Lý do là mình làm cái sản phẩm này, mình cũng kể lại bà con cô bác là cái sản phẩm mà trà gừng với lại cái sản phẩm white coffee này á, là ý tưởng là nói thật xin thưa với bà con là hai cái sản phẩm này là mình ý tưởng đến từ Malaysia. Đó, hồi xưa mình đi Malaysia đó. Hai sản phẩm này là trước mình đi Malaysia, mình kể bà con nghe mắc cười lắm. Đi Malaysia thì mình thích cái trà gừng của Malaysia lắm. Cái mà cái trà gừng của họ thì họ cũng bao nhiêu túi đi mà họ bỏ trong cái bao ni lông. Cái mình mua về mình uống, xong mình mua kỳ đó mình mua mấy coi như 50 túi, bỏ quyển vali đem về. Với lại cái white coffee này đó, white coffee này mình mua hai cái về thì cái này mình bán coi như cái này luôn, xong mình lấy mua một thứ khoảng 50, cái này mua khoảng 50 hộp, còn cái này mình mua khoảng cũng 50 bịch. Thì một bịch như vậy là mình nhớ cũng 20 gói, mà nó cũng bao nhiêu đó cũng không biết nhiêu gram, cũng không nhớ, mà cái gói nó vuông vuông vậy nè, nhưng mà mang về bà con uống mà con rất là thích luôn. Mà lúc đó mình nhớ lúc đó mình mới mở cửa hàng, trời ơi bán nó như là 200 mấy chục ngàn một gói như vậy, cũng 20 túi, rồi trong đó chắc là không tới 18 gram đâu, mình nghĩ vậy luôn. Mà mình thấy bà con của bác thích quá trời thích luôn, cái cuối cùng hết cái mình đặt hàng lại bên đó. Tại vì mua cái sản phẩm này là mua ngay tại thành phố cổ Melaka ở Malaysia. Nó có thành phố cổ Melaka, bà con của bác nào mà chưa đi á, thường mình hay đi ở Kuala Lumpur đúng không, mình đi Penang, mình đi đó, mình đi những cái thành phố mà vui vui không à đó. Nhưng mà bà con của bác nhớ nè, là nếu bà con của bác mà chưa ai đi nên thử đi làm một cái chuyến mà đi sang Malaysia. Mình ta đi từ Kuala Lumpur là thủ đô, xong sau đó chúng ta đi thẳng lên Malacca. Cái thành phố cổ Malacca nó cách thủ đô Kuala Lumpur khoảng 3 tiếng đồng hồ đi xe. Cái thành phố cổ kính mà nó dễ thương lắm. Nói chung là nó có một con kênh ở giữa thành phố, nó chạy vòng vòng, nó nhỏ thôi. Cái con kênh nó nhỏ lắm, nhỏ hơn kênh Nhiêu Lộc mình nhiều, nhưng mà họ làm dễ thương lắm kìa. Nó giống như gọi là Venice thu nhỏ vậy đó, nhưng mà đương nhiên nó không phải Venice rồi đó, dễ thương lắm. Cái thành phố cổ đó ở đó mình ở đó 1 đêm 2 đêm trên cả tuyệt vời. Và chính vì mình ở đó mình rất là thích cái thành phố cổ Melaka đó, cho nên là ở đây chắc bà con cô bác nào có đi rồi biết rồi, thì mình rất thích hai cái sản phẩm đó. Cái mình thích sản phẩm white coffee, nó thơm lạ lắm luôn. Nó uống nó không đậm như cà phê sữa đá của mình, mà nó thơm rất là lạ, nó thơm kinh khủng lắm kìa, nó thơm đã lắm. Mình khoái cái đó, với mình khoái cái trà gừng. Còn một cái sản phẩm nữa ở Malaysia nữa, là mình nói bà con là còn một sản phẩm Malaysia mà mình rất là thích, đó là cái đường cái đường nó giống đường thốt nốt mình đó. Nó gọi là palm sugar. Trời ơi, cái đó cũng thích lắm, mà mình đang ước mơ lúc nào mình sẽ làm được cái đường thốt nốt của Việt Nam mình. Tại vì nó cũng giống của Malai, mà tại sao Malai làm được mình làm được.
Rồi xong tôi về, sau này kêu nhập cái đó về, nó không cho nhập về. Trời, cái chỗ đó nó khó quá. Mình may quá mình còn giữ ra được cái này một túi, cái này một hộp. Thế là mình đem ra mình nghiên cứu thành phần. Rồi xong rồi mình đưa cho cái đội phát triển nghiên cứu mình nghiên cứu, xong đi tìm vị, rồi test tới test lui test ngược, xong rồi mới đi hợp tác với một cái đơn vị sản xuất. Và cái đơn vị này rất là uy tín luôn. Đơn vị này là tiêu chuẩn sản xuất là FDA. Đó, là đi được thị trường quốc tế luôn. Rồi bây giờ buổi sáng Coleman đó mình hay tâm sự với bà con vậy cho vui. Đó, giờ mình quậy lên nha. Đó, sau khi mình quậy cái tay gừng lên rồi, đây vẫn còn rất là nóng. Hôm nay là ông ngoại, chắc là hôm nay ông ngoại dậy hơi trễ, thành ra ông ngoại không có, cũng như nhà không hết gừng tươi hay sao á. Hôm qua mình nhớ mình lấy gừng tươi ra để mình làm cái món đã, trời ơi đã quá. Ấm nó dẫn xuống. Và cái mùa này là cái gừng này nó rất là lợi hại. Bà con có biết là cái mùa mà trong cái mùa Covid này á, uống trà gừng. Bà con cô bác nào mà sợ không uống như mình đó, mình uống thì sáng mình bầm là quen từ bé đó. Bao nhiêu ngày, bao nhiêu năm tháng mình quen rồi, cho nên mình cũng làm ra cái này là vì mình biết mình thích, và mình nghĩ bà con sẽ rất thích và dễ uống, và nó có cái vị ngọt. Đó, mà cái này là làm với mật hoa dừa hữu cơ nha, cho nên cái vị ngọt này nó không có tạo đường nhiều. Đó, đây vị ngọt từ đường mật hoa dừa hữu cơ. Đó, bà con thấy ha. Rồi đó, gia giảm lượng nước tùy theo khẩu vị. Mình có thể hòa cái này với 100ml nước nóng, nhưng mà mình nghĩ 100ml nước nóng, cái này hơn 200. Đó, 150ml nước nóng thì nó vẫn bị hơi bị sao ta, nó hơi bị đậm. Mà nó đậm thì có nhiều khi nó hơi ngọt, cảm giác nó hơi ngọt. Còn mình thấy là 200ml là vừa. Ôi nó ấm tới cổ, nó chảy từ xuống tới cổ họng đã. Toát mồ hôi luôn nè. Trời ơi trời. Nó nóng, đã đi sao, chút xíu uống tiếp. Rồi mình sẽ pha tiếp cái sản phẩm mà thứ hai là white coffee. Cắt bay cái đầu tôi chưa? Đứt cái đầu tôi rồi. Đó, bà con thấy nó có cái trong cái tinh bột nó có cái bột, nó có mấy cái hạt đen đen đó, đó là cà phê đó, thơm lắm. Rồi đó, white coffee. Thôi đen đá chưa có, cho nên bữa nay mình sẽ không, thôi thì mình cũng pha thêm đen đá để vài bữa mình sắp sửa ra lại cái công thức mới đen đá sẽ ngon hơn nữa nha bà con chờ mình nghe. Đó, đó mình là phải quất hai cái này vô nó đã, nó đậm đặc, mix vô. Đó, cái đen đá của mình là bà con cô bác là cũng rất thích. Bữa giờ bà con bác hỏi nhiều quá mà hết rồi, cháy hàng luôn, và giờ không sản xuất mới nữa, tại vì mình đang có một cái công thức mới ngon hơn rất nhiều. Dạ, ngon hơn cái này luôn. Đó, cái này với cà phê sữa đá là sắp tới mình sắp ra công thức mới rồi, không cho nó đứt đầu. Chưa đứt đầu. Rồi, vậy vô đó để coi đen đá nó khác cái gì. Đó, đen đá bà con thấy nó đậm hơn không? Đó, đây ở bên dưới, lớp bên dưới là cái lớp mà bạc xỉu, còn cà phê đen đá này đó. Đó, cái màu nó đậm hơn, đúng không? Đó. Trời ơi, tôi pha cái này chắc tôi uống nó đậm lắm luôn. Rồi đã xong. Chảy nước sôi cũng y vậy thôi. Chảy nước sôi thì cái này chế chừng 200ml lát bỏ đá vô uống là thôi, bá cháy bò chét. Đó. Giờ mình quậy lên cho bà con. Tự cứu, cái này mình hay nói bùa mấy đứa nhỏ mình là tập cái thói quen tự cứu đi. Đó, con thấy nó nổi bọt lên chưa? Đó, chỉ mới quậy bằng rồi nó thơm.
cái cách mà đánh lên như giống như đánh trứng vậy đó. Nó sẽ tạo lên cái mùi rất là thơm. Đó, mới cỡ này mà con thấy cái lớp bọt đó thôi nha. Đỉnh chưa? Rồi, nó chưa, để mình đánh nữa cho nó. Rồi, làm thế nào để tạo bọt cho nó ngon nữa? Đây. Chờ mình 1 phút. Em đã trang bị được cái cây này. Đó. Đó, cái cây này nó có vẻ nó bị băng bó tùm lum nơi cùi một chút xíu, nhưng mà không có đâu nha, nó của hãng Severin. Đó. Rồi bắt đầu nhúng nó vào. Chết ra nó sợ hơi nhiều, trời ơi nó chảy ra kệ đó. Ôi đỉnh cao chưa? Đấy, bây giờ bà con thấy cái lớp bột nó như thế nào, lớp bọt nó như thế nào. Trời ơi, đỉnh cao đó, đâu có thua kém như ngoài tiệm đâu, đúng không bà con? Đấy. Giờ mình nếm thử cà phê nóng. Trời ơi. Nó đã, nó thơm đã lắm. Đây. Quá phế. Cái dân muốn cà phê ghiền là họ sẽ uống cà phê nè. Họ thích uống cà phê nóng hơn. Rồi, chờ 1 phút mình lay đá, mình bỏ đá vô. Rồi, đó. Rồi, thế là đã xong. Chúng ta đã có lên một cái ly cà phê sữa đá theo kiểu Malaysia rất đậm đặc. Trên cả tuyệt vời. Rồi, bây giờ mời bà con cô bác mình ra ghế cùng nghe điểm báo sáng nay từ Thông tin Chính phủ. Rồi, cái này trà gừng nó hơi nguội bớt này, uống. Đã lắm, đã, nó ấm. Uống rất đã. Trời ơi, nó nóng, nó dẫn từ trên xuống đã gì đâu bà con. Thứ nhất là một trong những cái lời khuyên của bác sĩ là trong cái mùa dịch, không chỉ riêng mùa dịch nữa, mà bình thường là một ngày chúng ta phải nên uống rất nhiều nước. Buổi sáng vậy là một cốc, mình sáng vậy mình làm một cốc nước lọc, rồi mình uống thêm một cái bột cần tây, một gói cần tây mật ong, rồi mình làm thêm một cái này nữa. Bà con nào mà uống thử cái này của comment nha. Trà gừng comment đó, mình bảo đảm luôn đó. Hồi trước mình nói thiệt sự luôn, nó còn cay mà nó còn đã, nó nóng, nó ấm hơn là cả cái trà gừng của Malaysia. Hồi trước trà gừng Malaysia nó ngọt lắm, mình đã giảm ngọt rất là nhiều rồi, mà mình dùng cái mật hoa dừa hữu cơ, đó là cái mật là đó, một cái đường mà nó chỉ tạo đường chút xíu nó không có tạo đường nhiều, để cho bà con bác. Cái này bà con bác mà bị tiểu đường cũng có thể dùng được. Dạ, tại vì cái đường này nó tạo từ mật hoa dừa. Còn bây giờ thì mời bà con bác uống cà phê đé. Đã quá. Nó béo, nó thơm nữa. Nó thơm là nhờ cái gọi là cái công đoạn đánh bọt. Rồi. Nghe còn có tin gì vui. Rồi mình sẽ xem hôm nay có tin gì vui, đọc điểm báo cho bà con bác nha. Rồi. Đây là báo Thanh niên. Đây báo Thanh niên ngày vào luật cách đây vào 18 giờ tối qua. Đó.
Còn một số tin vui, đó là tin về tình hình Covid-19. Xin lỗi bà con. Tình hình Covid-19 hôm nay thêm gần 600.000 liều vaccine Covid-19 của AstraZeneca đã về đến thành phố Hồ Chí Minh. Còn Nanogen thì báo cáo Bộ Y tế xem xét khẩn cấp, cấp phép khẩn cấp cho vaccine Nanocovax. Đó. Đây, sáng 6 tháng 8, 592.100 liều vaccine Covid-19 của AstraZeneca đã về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Đây là lần giao vaccine thứ 7 thuộc hợp đồng đặt mua trước giữa Công ty Cổ phần Vaccine Việt Nam, VNVC và AstraZeneca dưới sự hỗ trợ của Bộ Y tế. Như vậy, liên tiếp trong 5 tuần có 3.981.900 liều vaccine COVID-19 của AstraZeneca trong hợp đồng đặt mua 30 triệu liều của hệ thống tiêm chủng VNVC đã về đến Việt Nam, nâng tổng số vaccine của hợp đồng này đã có mặt tại Việt Nam lên 4.387.100 liều. Rồi, tin vui, Vĩnh Long phấn đấu năm 2021 tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 95% dân số. Đó, Sở Y tế về Vĩnh Long cho biết trong ngày 5 tháng 8, tỉnh đã tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 8.758 người, cộng dồn là 65.831 người đã được tiêm vaccine. Trong đó có 8.856 người đã được tiêm đủ liều. Các ổ dịch Covid-19 được khống chế, Đắk Nông dừng chỉ thị 16 đối với thành phố Gia Nghĩa. Rồi, xuất hiện ổ dịch mới ở Lâm Đồng, An Giang. Rồi. Và đây một cái thông tin mà mình nghĩ cũng rất là nhiều người quan tâm. Đó, tiếp nối thành phố Hồ Chí Minh thì Hà Nội giãn cách xã hội thêm 15 ngày. Đó, mình cũng có một cái văn phòng của anh em Hà Nội để kinh doanh ngoài Hà Nội. Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành công điện tiếp tục thực hiện giãn cách toàn xã hội thêm 15 ngày từ ngày 8 tháng 8 đến 6 giờ ngày 23 tháng 8, 6 giờ sáng ngày 23 tháng 8. Hôm nay là 7 tháng 8, ngày mai là 8 tháng 8. Thôi bây giờ rồi, liên quan đến tình hình Covid-19, Đà Nẵng tạm dừng lưu thông qua cầu sông Hàn, cầu Thuận Phước để phòng dịch Covid. Mọi thứ nó đang có chiều hướng tích cực, nhưng mà trên thực tế nó vẫn còn diễn biến rất là phức tạp, cho nên bà con của bác mình cũng hết sức cẩn trọng. Rồi đây một thông tin khác, tin báo trên thông tấn xã trích từ Thông tấn xã Việt Nam ngày 6 tháng 8 là ngày hôm qua. Dạ, ngày mai 7 tháng 8 tức là ngày hôm nay, Bộ Y tế họp thẩm định vaccine COVID-19 Made in Việt Nam Nanocovax. Rồi, đây là cái tin mình nghĩ chắc là cái tin mà tất cả sáng nay là bà con của bác rất nhiều người đang chờ đợi để theo dõi. Đúng không? Dạ. Đây, liên quan đến thông tin vaccine COVID-19 Made in Việt Nam Nanocovax có kết quả mới trong thử nghiệm. Ngày 6 tháng 8, ngày hôm qua đó, giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn, Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết trong sáng nay 7 tháng 8, Bộ Y tế sẽ họp hội đồng thẩm định 2 vaccine Nanocovax và sẽ có thông tin chính thức về nội dung này. Rồi đây là mình nghĩ là một cái thông tin mà tất cả bà con chúng ta sẽ chờ đợi. Rồi trước đó thì ông Hồ Nhân, Giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Sinh học Dược Nanogen đã có công văn hỏa tốc gửi Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo, Bộ Y tế, Hội đồng Đạo đức trong Nghiên cứu Y sinh học Quốc gia, Bộ Y tế, Hội đồng Đạo đức Học viện Quân y, Hội đồng Đạo đức Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh về kết quả nghiên cứu vaccine Nanocovax, ước tính hiệu quả bảo vệ dựa trên kết quả sinh miễn dịch. Kết quả nghiên cứu do Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện là một phần trong nghiên cứu giai đoạn 2 vaccine Nanocovax. Các nhà khoa học đánh giá hiệu quả kháng thể trung hòa virus bằng PRNT50 của những người đã tiêm vaccine Nanocovax so sánh với người mắc COVID-19 đã khỏi bệnh. Cụ thể, nhóm nghiên cứu lấy mẫu máu của 112 tình nguyện viên tại thời điểm 42 ngày sau tiêm mũi 1 vaccine Nanocovax, sau đó thực hiện xét nghiệm trung hòa giảm đám hoại tử PRNT với virus SARS-CoV-2 sống trên nuôi cấy tế bào PRNT50 tại phòng xét nghiệm của Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh. Đánh giá hiệu quả kháng thể trung hòa bằng PRT50 là tiêu chuẩn vàng để phát hiện và đo lường các kháng thể có khả năng vô hiệu hóa virus hay không. Trong phòng thí nghiệm, máu của người tiêm vaccine sẽ được pha loãng, trộn chung với virus sống để đánh giá hiệu quả bảo vệ. Kết quả này so sánh với 16 mẫu huyết thanh của nhóm bệnh nhân COVID-19 đã khỏi bệnh, lấy tại thời điểm trung bình 36,4 ngày từ khi có kết quả chẩn đoán dương tính với SARS-CoV-2. Trong số này có một trường hợp không triệu chứng.
3 trường hợp mức độ nhẹ và 12 trường hợp có mức độ trung bình trở lên. Nhóm nghiên cứu báo cáo hiệu giá kháng thể trung hòa của vaccine Nanocovax cao gấp hơn 2 lần so với nhóm khỏi bệnh. Wow. Tương đương hiệu quả bảo vệ là 90% trong việc ngăn ngừa COVID-19 có triệu chứng. Sau khi tiêm vaccine 3 tháng, hàm lượng kháng thể đặc hiệu của người tiêm Nanocovax vẫn cao hơn nhóm khỏi bệnh. Với kết quả trên, Nanogen tiếp tục xin Bộ Y tế, Hội đồng Đạo đức xem xét để có cơ sở cấp phép khẩn cấp. Dạ, có lẽ là đó một số cái tin. Còn hiện tại là vaccine Nanocovax đang hoàn tất mũi thứ 2 cho 12.000 tình nguyện viên tham gia thử nghiệm lâm sàng pha 3B, dự kiến hoàn tất trước ngày 15 tháng 8. Ôi dồi. Dạ, nghe cũng nói chung là cứ có thông tin gì là cũng rất là mừng bà con bác, nhưng mà thật sự mấy cái này mình cũng nói là Việt Nam mình đó, là trong cái mà nghiên cứu về vaccine là cũng thuộc loại là có tiếng trên thế giới đó nha bà con. Đó, mình có cái viện Pasteur đó, là cái nơi đó là nghiên cứu ra, nghiên cứu rồi thẩm định, các nhà khoa học y tế mình là giỏi lắm. Cái này nói thật sự luôn á, rất là tự hào. Đó, nhưng mà cái gì thì cũng phải có một cái quá trình để thử nghiệm, chứ nếu không thì không chính xác một cái là có vấn đề gì là nó sẽ rất nguy hiểm. Cho nên mình nghĩ là chắc rất nhiều bà con bác cũng giống như mình, cũng rất là mong chờ một cái loại vaccine của Made in Việt Nam. Bởi vì cái này nó không chỉ là mình được sử dụng cho bà con của bác mình, mà mình còn được có thể là còn cả xuất khẩu nữa nha. Cái này xuất khẩu luôn, xuất khẩu rồi, hoặc là chia sẻ cái công thức, chia sẻ cái công thức để sản xuất cái này trên toàn thế giới luôn. Tại vì thật sự nói vaccine hiện tại thế giới cũng đang rất là bức thiết luôn, chứ có nghĩa là đang cần lắm, thiếu lắm, chứ không có dư dả. Cho nên vậy, cho nên là nó là mình nghĩ đó, nó sẽ mở ra cho mình một cái, cũng ngoài cái chuyện là giúp cho chúng ta cơ hội để trở lại nhịp sống bình thường, sớm trở lại nhịp sống bình thường. Cái thứ hai nữa là một cái cơ hội cho các cái ngành công nghiệp y tế và dược phẩm của mình nữa. Thôi thì cũng xin chúc cho Nanogen sớm được thông qua ha. Cái vaccine của Nanogen sớm được thông qua. Rồi cũng hy vọng là sẽ nhiều điều tốt đẹp tiếp. Dạ, đó, bản tin hôm nay là ngắn gọn vậy thôi. Còn cũng xin chia sẻ bà con của bác là gia đình mình cũng may mắn là cũng các ông bà rồi cũng đã chích hết rồi, người lớn tuổi trong nhà đã chích hết rồi. Đó, rồi luôn cả cái cô người làm cũng được chích rồi, có men với bà xã cũng đã được chích rồi. Đó, thì thành ra là mình có lẽ là ngày mai mình sẽ, hoặc là trong hôm nay ngày mai mình sẽ xung phong ra tuyến đầu cùng với các anh em ở công ty. Các anh em giờ thấy thương quá, ngày nào cũng đi giao hàng. Đó, chia nhau đi giao hàng, rồi mình thấy anh em tối khuya vẫn còn 10 giờ, 11 giờ, đâu đó sau tới tối mới về tới nhà. Rồi xong rồi anh em sáng sớm phải đi, tại vì bây giờ là giới hạn trong cái khoảng khung giờ từ 6 giờ sáng cho tới 6 giờ chiều, cho nên là anh em nó tranh thủ, mình cũng sẽ cố gắng. Dạ. Hôm nay không có ra, không, thứ nhất là khu mình bị phong tỏa, mình không đi ra được. Rồi cái thứ hai nữa là cũng phải hạn chế, tại vì nếu mình có vấn đề gì, thứ nhất là cả nhà toàn người, là hai ông bà già, hai ông bà ngoại là hôm nay là coi như là 70 sáu mấy rồi hai đứa nhỏ nữa, cho nên cũng thực sự là nói với bà xã vẫn rất là quyết liệt. Cho nên là có một mũi rồi thì đương nhiên cũng chia sẻ với bà con cô bác là rất nhiều người cũng khuyến cáo là không phải là có một mũi là được miễn nhiễm đâu, kể cả 2 mũi chúng ta vẫn bị lây. Đó, chúng ta vẫn lây, chúng ta vẫn nhiễm, nhưng có điều là nó sẽ giảm đi, nó sẽ tạo kháng thể cho mình mạnh hơn để mình chống lại cái con virus corona. Đó. Nhưng mà công việc thì tất cả công việc vẫn là phải có những cái công việc mà mình nói thật sự nhìn thấy thì rất đau lòng, nhưng mà họ vẫn phải chiến đấu. Ví dụ như công việc của những người bác sĩ, những cái nhân viên y tế, thì bà con cô bác cũng thấy là họ đâu có được quyền lựa chọn ở nhà. Rồi công việc của các anh shipper đó, không, rồi các anh shipper anh tắt app một cái là coi như bà con cô bác là coi như mình cũng nháo nhào luôn, không có biết gọi đồ ở đâu này nọ này kia, cũng rất là khó. Cho nên là mình cũng sẽ gia nhập cái đội shipper luôn, chứ bây giờ công việc thì cũng chưa có quay phim, chưa có quay chương trình gì được. Tham gia đội shipper cùng với anh em trong nhà, mình có cái đội shipper trong nhà đó. Và sắp tới thì chắc biết đâu đó bà con của bác cũng xúi, nhiều người cũng xúi comment xong làm cái đội shipper luôn đó, để ship hàng đi cho nó nhanh. Chứ giờ bà con của bác đặt hàng của Coleman Food mà đặt ngoài chợ coi như tuần lễ có khi 10 ngày luôn. Dạ.
thật sự thú thật với bà con là vừa rồi là mình một nhóm các em nó ở ngay tuyến đầu, các anh em đóng gói giao hàng là em khoảng 10 anh em bị dương tính với Covid. Đương nhiên là có bạn thì nó cũng hơi nặng và bây giờ cũng đã ổn định rồi và rất mừng. Cũng xin chia sẻ với bà con, hôm nay vẫn cười được. Mấy bữa bà con thấy cái mặt mình nó quạo là đang lo. Thật ra là lo không phải lo công ty mà là khó khăn thì cái đó là một phần, nhưng mà tự nhiên có người dính một cái là tự nhiên lo lắng lắm, sợ lắm thiệt sự luôn. Tại vì biết là công việc, biết là nhiệm vụ, biết là trách nhiệm, nhưng mà nếu mà nó có cái chuyện gì xảy ra thì chắc đau xót lắm, đúng không bà con? Dạ. Cho nên là hãy cố gắng bảo vệ chính bản thân mình bằng các biện pháp 5K. Bên cạnh đó là tăng sức đề kháng. Và đây, trà gừng tăng sức đề kháng, uống rồi khò nước muối vân vân, tự mình bảo vệ thôi. Tại vì khi mà chúng ta đề kháng mạnh thì cái con virus này nó không tấn công nổi. Đó. Rồi nhưng mà khi nó tấn công rồi thì chăm sóc tốt, đó, thực hiện các những cái lời theo những lời hướng dẫn của bác sĩ y tế thì cũng qua. Và một cái điểm mà mình nghĩ là nó thú vị ở chỗ là bữa trước mình có đọc cho bà con một cái thông tin của bác sĩ Trương Quốc Khanh hay là bác sĩ Trương Hữu Khanh hay là bác sĩ Nguyễn Văn Tuấn gì đó, là nói là với những người mà đã nhiễm dương tính rồi mà sau khi hết rồi thì cái kháng thể còn mạnh hơn là chích ngừa 2 lần nhiều lần. Đó, bạn có 2 mũi vaccine cũng không bằng cái người mà đã vượt qua khỏi cái sau khi lây nhiễm mà vượt qua được rồi thì trong người cái sức đề kháng nó mạnh lắm luôn, gần như là có thể miễn nhiễm luôn á. Sợ không? Nghe cũng vui bà con ha. Thì nói chung là thông tin bây giờ nó nhiều thông tin lắm, nhưng mà thông tin nào mà nó chính thức thì bà con nên đọc. Dạ. Cũng hạn chế đọc những cái tin fake, bây giờ tin giả trên mạng nhiều lắm, toàn là quăng thông tin giả tùm lum tà la gây hoang mang. Nên là có 2 cái page mình hay đọc, đó là thông tin chính phủ với lại cái thông tấn xã Việt Nam, rồi các báo chính thống như là Tuổi Trẻ, Thanh Niên, VN Express, kênh 14, Zing. Đó là những cái tờ báo điện tử mà mình cho rằng rất là uy tín và thông tin nó tương đối là chính xác. Rồi, xin chào tạm biệt bà con nha. Chương trình điểm báo sáng nay đến đây xin được khép lại. Dạ, uống ly cà phê.